video mang tính chất dìm hàng cao độ, nên cân nhắc kỹ trước khi xem. Vậy vui mà lấy từ tốt là giải à? Đây, cái giấy đó lại mà đây, là giải không? Nó đã ho đã sinh rồi nè. Cậu Lâm tự nhiên nào hai cái đột biến có hại và tức là cái đột biến có lợi cho quần thể. E lên đột biến có hại sẽ bị chọn lọc tự nhiên. Sẽ hại như thế nào? Không. Alien có hại sẽ bị lộ alien có trọi sẽ bị đột biến đào thải nhanh nhất. One hour later. Em nói thật là em rất là mệt nhưng mà rất là vui. Mệt à? Quá sức mệt. Quá mệt, chịu hết nấu rồi. Bây giờ cảm thấy rất là mệt và đói nữa. Em vui như là cái vui vậy anh? Nó mệt như là mệt đúng không? Đậu ngủ. Mệt quá rồi. Phía sau là cơn ác mộng, bạn có muốn xem nữa hay không? Quay giữa ba thằng đàn ông á. Tại bên đàn ông, em không thấy gì hết nè. Và sự thật là Rồi, mấy hàng nữ nè, đứng trên này. Chú bảo ra một bạn với mình đấy.
Ơn điều anh yêu mình, nắng say từ phút đó, từng giây trôi yêu thêm. Lòng trong ngàn lang thang khiến em ở trong trốn nước mắt tràn, biết em giờ ở nơi đâu. Ra ngoài hai. Tính cái gì cũng biết, chỉ có tính tụi con gái là tính không biết. Nghe nói tụi bay không sợ tụi ta đòi gái đến đầu trường sinh mất tử. Ta xưa là đòi gái đến đầu một đời chôn nam. 2, 3